Như chúng ta đều đã biết, quan hệ hữu nghị hai nước Việt Nam Trung Quốc có nhiều truyền thống tốt đẹp. Nhân dân hai nước láng giềng, quan hệ gần gũi thân thiết. Điều này đã được diễn tả rất đẹp như trong bài thơ, bài hát của Việt Nam Trung Hoa, một nhạc sĩ rất nổi tiếng của Việt Nam Đỗ Nhuận. Bên sông tắm cùng một dòng, tôi nhìn sang đấy, anh nhìn sang đây, sớm sớm vui, chung nghe tiếng gà cùng gáy. Việt Nam Trung Hoa núi liền núi, sông liền sông, chung một dòng sông mối tình hữu nghị sáng lớn như biển Đông. Bên sông tắm cùng một dòng, tôi nhìn sang đây, anh nhìn sang đây, sớm sớm chung nghe tiếng gà gáy cùng. Chung một ý, chung một lòng, đường ta đi hồng màu cờ thắng lợi. Nhân dân ta ca lên muôn năm, Hồ Chí Minh, Mao Trạch Đông. Duyên An Trung Hoa, san lèn san, trang lèn trang, cung linh thùng hai, ua mần diếu ỉ sen chào giang, cung dung y chang xoay, chào sáng chen oan sen oan sen oan, chiến thân cùng thiên trung chỉ cao thang. Cung lý sen xin sen lên, sang lý tơ lưu sang khung chi phèo giang. Ua mình cao hú oan xoay, hú chư miệng máu trở tung. Chưa chết đã đập đúng đầu đâu không? Túm xích anh nghe, túm xích. Ông tổng qua chưa? Cái đầu đó ở đâu đây? Ê, ông đi vui đấy. Sống quá. Đập vào cái đâu đó. Cứ đập vào đầu. Đập vào đầu. Số mày không chết nhưng mà mày
đập đúng đấy, đập tung vào cái đó mãi đập bao nhiêu cũng không chết lại cổng nó rồi. Chạy rồi, chạy rồi, chạy rồi. Đập kìa, đập con nhát chết luôn. Đấy, nhạt đòn chí hạng đấy. Nhạt nữa. Ui đời. Đấy. Bác lúc này giỏi thật. Thôi. Nói đi con. Buộc chặt vào. Mấy vòng vào? Không, một nhát nữa thôi. Vòng nữa. Thế thôi. Thế thôi, không nên. Đây. Lấy sao? Chọc. Dao cụt thế. Cái cạnh đập vào cung họng này. Đấy, được rồi. Rò vào, rít vào. Dao cùn sao? Nhưng dao đấy. Bắt đầu chặt đi, ông chặt đi, xong lấy lưỡi xong chảy vào. Đây là cái mõm nó này hất ra thì cho. Thêm tiết nó phải chảy ống ọc cơ. Gió đánh cái canh rồi. Nằm nằm thôi. Hứng nữa vào, hứng mấy người nó ra ngoài. Có tí tiết ra ngoài hết. Cho dao vào lách nữa, nó ra đấy. Nhiều, dốc nó ra, đấy, giờ bắt đầu. Nó còn thở. Nó còn thở, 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 nó còn thở.